Có bao giờ bạn ngẩng nhìn bầu trời và thấy nó đỏ như máu? Không phải đỏ của hoàng hôn, mà là một màu đỏ quặn thắt, như báo hiệu điều gì đó rất lớn, rất dữ, đang tới gần. Sóng thần ngày 5 tháng 7 năm 2025, bạn đã nghe cụm từ ấy, chưa? Nếu chưa, thì có lẽ bạn cũng như hàng triệu người Việt Nam khác đang sống trong một thứ yên bình, giả tạo. Một thứ yên bình mà cá dưới đáy biển cũng đang bỏ trốn. Một thứ yên bình mà mặt trời không còn mọc một mình. Tháng 6 vừa rồi, người ta quay được cảnh hai mặt trời lơ lửng trên bầu trời miền Trung Hoa Kỳ. Ở Tây Tạng, những tia sét đỏ như máu xé toạc bầu trời đêm. Tại Việt Nam, một con cá mái chèo dài hơn 3 mét dạt vào bờ biển Ninh Thuận, loài cá mà ngư dân xưa nay vẫn gọi là đại họa dưới đáy biển đội lên. Tất cả dường như không còn là ngẫu nhiên. Người xưa nói, trời có mắt, biển có linh, mỗi dị tượng là một lời cảnh báo. Và có vẻ, vũ trụ đang phát đi một thông điệp rất rõ ràng cho nhân loại, rằng thời gian không còn nhiều nữa. Ngày 5 tháng 7 năm 2025 là thời điểm mà nhiều nhà tiên tri, từ Đông sang Tây, từ cổ thư thiên văn của Trung Hoa đến những giấc mơ sấm truyền ở phương Tây, cùng chỉ về một thứ. Một trận đại địa chấn chưa từng có, một cơn sóng thần cao như tòa tháp, cuốn xách mọi vùng duyên hải quanh vành đai lửa Thái Bình Dương. Và Việt Nam không nằm ngoài đường đi của nó. Trong video này, tôi sẽ kể cho bạn nghe. Không phải là lời hù dọa, không phải thuyết âm mưu, mà là một hành trình của dữ kiện, trực giác và những lời cảnh tỉnh từ cả khoa học lẫn tâm linh. Bạn sẽ hiểu vì sao những dị tượng đang xảy ra không phải là ngẫu nhiên. Vì sao Việt Nam lại là nơi tưởng an toàn nhưng hóa ra rất mong manh. Và vì sao chỉ cần một vài sự chuẩn bị nhỏ có thể cứu sống cả gia đình bạn. Nếu một con cá dưới đáy đại dương trồi lên giữa mùa khô, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ phớt lờ nó? Hay bạn sẽ cúi xuống, nhìn thật sâu vào mắt nó và thì thầm, lòng biển đang dậy sóng vì điều gì? Trước khi ta đi sâu vào chi tiết, hãy cùng lắng nghe câu chuyện của một người đàn ông Nhật Bản, người từng sống sót sau trận sóng thần năm 2011 và vẫn luôn tin rằng những gì tồi tệ nhất thường đến khi con người tự huyễn rằng mình an toàn nhất. Khi còn nhỏ, tôi từng nhìn thấy một tấm bản đồ treo trong phòng địa lý ở trường làng. Một đường viền đỏ cong cong như móng ngựa, vẽ uốn lượn quanh Thái Bình Dương, chạy qua Nhật Bản, Philippines, rồi vòng xuống tận Chile, Peru, New Zealand. Thầy giáo tôi bảo, đó là vành đai lửa. Tôi cười, chẳng hiểu sao người ta lại đặt tên như thế. Bởi trên bản đồ, nó chỉ là một vết mực đỏ, không lửa, không khói. Không có gì báo hiệu, đây sẽ là nơi khủng khiếp nhất trên trái đất. Nhưng rồi một ngày, năm 2011, tôi xem truyền hình trực tiếp cảnh sóng thần đổ ập vào bờ biển Đông Bắc Nhật Bản. Camera giao thông khi ấy đã ghi lại cảnh những con sóng cao hơn cả nóc nhà, nuốt chửng xe cộ, đẩy tàu thuyền lên nóc siêu thị, nhấn chìm con người như những hạt cát trôi trong chậu nước vỡ. Một người đàn ông Nhật sống sót kể lại, ông đang chuẩn bị bữa cơm trưa, thì điện thoại kêu, cảnh báo sóng thần. Ông nhìn ra cửa sổ, trời vẫn trong, chim vẫn hót. Vậy mà chỉ 12 phút sau, cả khu phố đã chìm trong biển nước. Căn nhà 3 tầng của ông bị sóng đập vỡ như tấm bìa cartoon. Ông chỉ kịp kéo đứa cháu lên mái tôn, còn lại không ai thoát. Đó không phải là lần đầu tiên. Năm 1960, một trận động đất mạnh nhất từng được ghi nhận, 9.5 độ Richter, đã xé toạc Chile, tạo ra một con sóng thần đi qua cả Thái Bình Dương, tấn công luôn cả Nhật Bản. Và năm 2004, Indonesia. Một buổi sáng đẹp trời, người dân Aceh đi lễ nhà thờ, trẻ em nô đùa ven biển, thì mặt đất nứt toạc và biển lùi ra xa như thể hút khí trước một cú đấm. Sóng thần cao 30 mét lao vào, 230.000 người chết, không kịp nói lời cuối cùng. 3 đại thảm họa ấy có điểm chung là gì? Chúng đều bắt đầu từ nơi mang cái tên đẹp một cách cay nghiệt, vành đai lửa Thái Bình Dương. Không ai biết vì sao vùng biển ấy, nơi chiếm chưa đến 1/3 diện tích địa cầu, lại là nơi chiếm hơn 90% tất cả các trận động đất trên thế giới. Ở đó có 8 mảng kiến tạo đang không ngừng va đập, trượt lên nhau như những khối thép khổng lồ. Có hơn 450 núi lửa đang hoạt động, âm ỉ như những quả bom hẹn giờ. Và nếu có một nơi nào xứng đáng với 2 chữ tử huyệt, thì chính là nơi đó. Giống như một quả tim già, đã quá nhiều lần nhồi máu, nhưng chưa từng được thay van. Chúng ta sống ven bờ biển, hưởng lợi từ sự phì nhiêu của biển cả,
từ sự hiền hòa của thiên nhiên và tin rằng chỉ cần sống tử tế là đủ. Nhưng mẹ thiên nhiên không nghĩ vậy. Bởi sóng thần không chọn người hiền hay kẻ ác. Động đất không tránh trường học, bệnh viện hay nhà chùa. Nó chỉ cần một lực nén đủ lâu, một đường gáy đủ sâu, một điểm vỡ đủ đúng là tất cả sẽ sụp. Và nếu bạn nghĩ những cơn địa chấn kia đã là tồi tệ nhất, thì xin hãy nhớ, chúng xảy ra khi con người chưa có những dị tượng đỏ rực trên trời, chưa có cá mái chèo dạt vào bờ hàng loạt, chưa có cảnh đất nứt, nước sôi và mặt trời nhân đôi như hiện nay. Năm 2025, vũ trụ đang rung chuông, không phải một lần, mà nhiều lần. Câu hỏi là, liệu bạn có đang lắng nghe hay vẫn tin rằng tất cả chỉ là trùng hợp? Bởi từ vành đai lửa ấy, một cơn sóng khác đang trỗi dậy. Nó chưa đến, nhưng dấu chân của nó đã in hẳn lên mặt đất. Và bây giờ, hãy để tôi đưa bạn đi sâu hơn, vào bên trong lòng đất, nơi các mạch magma đã bắt đầu dục dịch trồi lên. Nơi giếng nước sôi lên như ấm trà, báo hiệu một cơn thức tỉnh khủng khiếp sắp tràn đến. Người ta vẫn thường nghĩ mặt đất là thứ ổn định nhất. Đất cứng, đá rắn, núi nằm yên hàng triệu năm. Không ai hình dung rằng sâu dưới những lớp đất ấy có thể là một con quái vật đang chở mình. Mỗi ngày, người dân Myanmar thức dậy, rửa mặt bằng nước sông Irrawaddy, ăn bữa cơm sáng với cà ri và cơm trắng. Mỗi ngày, những đứa trẻ chạy chơi bên mái chùa vàng, còn các cụ già tụng kinh dưới bóng cội bồ đề. Mỗi ngày, dường như đều giống nhau, bình yên, đơn sơ và phẳng lặng. Rồi một ngày nọ, vào lúc 4 giờ 15 phút sáng, ngày 28 tháng 3, đất rung. Không một lời báo trước. Những mái nhà bật tung như những hộp giấy, đền thờ đổ sụp, người chạy loạng choạng giữa bụi mù gạch đá. Khi ánh mặt trời vừa ló sau rặng cây rừng, người ta đã thấy hơn 20.000 người nằm lại. Đó là Myanmar, quốc gia có nội chiến, có khổ đau, và giờ có thêm một nỗi sợ, đất không còn đứng yên nữa. Nhưng nếu bạn nghĩ rung chấn chỉ dừng ở đó, thì có lẽ bạn chưa nghe đến Sơn Tây, một tỉnh của Trung Quốc nằm ở sát rìa vành đai lửa. Một tuần sau thảm họa Myanmar, người dân Sơn Tây tá hỏa khi bước xuống tầng hầm và cảm giác như đang bước vào một lò nướng. Nhiệt độ nước ngầm đo được là 72 độ C, đủ để luộc trứng. Mặt đất nóng đến mức trứng gà lăn qua lăn lại ngoài hiên cũng nứt vỏ. Không một ngọn lửa, không một vụ rò rỉ ga. Chỉ có mặt đất bỗng dưng sôi lên như trong cơn sốt. Và rồi, ở một vùng đất khác xa hơn, trên đảo Hokkaido của Nhật Bản, một giếng nước lâu đời, nơi dân làng từng múc nước uống qua bao thế hệ, đột ngột phun trào. Không phải bọt khí, không phải nước lạnh, mà là một cột nước sôi nghi ngút bắn lên hơn 30 mét, như một chiếc ấm khổng lồ bị bật nắp. Các nhà địa chất tới hiện trường, mang theo thiết bị, đo lường, lặng lẽ ghi chép. Một người trong số họ, ông Ishikawa, chuyên gia 32 năm nghiên cứu địa tầng Nhật Bản, nói một câu rất chậm. Mạch đất đang xoay mình, và nó không xoay để đổi tư thế, nó xoay để bẻ gãy. Vì điều đó mà, nhiều vùng khác quanh vành đai lửa cũng bắt đầu ghi nhận hoạt động bất thường. Một loạt núi lửa từng ngủ yên, bắt đầu thở khói. Các đợt dư chấn nhỏ liên tục xuất hiện tại biển Banda, đảo Guam, thậm chí gần vùng biển Philippines, sát Việt Nam. Dưới lòng đất, những túi dung nham đang nóng lên. Hơi nước ngầm bị nung sôi, tích tụ áp lực như một quả bom bị khóa trong phòng kín. Và nếu áp suất đủ lớn, đá sẽ vỡ. Nếu đá vỡ, mặt đất sẽ bật tung. Và nếu mặt đất bật tung, thì những gì phía trên, nhà, người, cây, phố, sẽ không còn chỗ để bám víu. Cho đến khi cuối cùng, chúng ta chợt hiểu. Thiên tai không xảy ra trong một khoảnh khắc. Nó âm ỉ. Nó chuẩn bị. Nó đưa ra những lời cảnh báo, bằng hơi nóng dưới chân, bằng một dòng nước sủi bọt bất thường, bằng những rung động chỉ máy đo mới cảm được. Nhưng chúng ta thì lại mãi sống, mãi quên, mãi tin rằng ngày mai sẽ giống hôm nay. Và đó mới chỉ là những gì mắt người có thể nhìn thấy. Còn dưới lớp đất đá, bên dưới dòng magma đang trồi dậy kia, điều gì đang thực sự chờ đợi nhân loại? Có phải đó chính là khúc dạo đầu cho hồi chuông ngày 5 tháng 7 năm 2025? Hãy giữ lấy câu hỏi ấy khi chúng ta bước sang một tầng hiện thực khác, nơi bầu trời, chứ không phải mặt đất, bắt đầu phát đi tín hiệu đầu tiên. Người ta ngẩng nhìn bầu trời để biết khi nào mưa đến, khi nào rét về, khi nào mùa màng sắp đổi thay. Ông bà ta vẫn dạy, trời sinh tướng, đất sinh hình. Trời đất thay đổi là lòng người cũng biến động.
Mỗi ngày, mặt trời mọc đằng đông, lặn đằng tây. Mỗi ngày, mặt trăng đổi chu kỳ, khi tròn khi khuyết. Mỗi ngày, bầu trời là thứ tưởng chừng không bao giờ nói dối. Rồi một ngày nọ, ở Canada, người ta quay được đoạn clip hai mặt trời lơ lửng cùng xuất hiện trên bầu trời sáng sớm. Không phải phản chiếu, không phải ảo ảnh, mà là hai thiên thể rực đỏ hiện ra cùng lúc, như hai con mắt đang dõi theo thế gian. Chỉ vài ngày sau đó, đến lượt miền Nam Hoa Kỳ, từ Texas đến Florida, cũng ghi nhận hiện tượng tương tự. Bầu trời buổi sớm sẫm một màu đỏ sẫm, nắng không vàng, mà như ánh lửa. Người ta gọi đó là second sun, mặt trời thứ hai. Vì điều đó mà, một số người hoang mang, cho rằng đó là hành tinh Nibiru, một thiên thể bí ẩn từng được nhắc đến trong các văn tự Sumer cổ. Người khác cho rằng đó là sao Hỏa, hoặc một hành tinh đang chệch quỹ đạo, tiến gần trái đất. Còn giới khoa học thì im lặng. Họ gọi đó là hiện tượng khúc xạ ánh sáng qua tầng khí quyển kết hợp với ô nhiễm bụi mịn. Nhưng không ai giải thích nổi vì sao hiện tượng đó lại xuất hiện đồng loạt ở Canada, Mỹ, Trung Quốc, Việt Nam chỉ trong vòng 3 tuần. Tại Trung Quốc, camera an ninh ở tỉnh Hà Bắc từng ghi nhận 6 mặt trời xuất hiện cùng lúc vào năm 2021, một dị tượng chưa từng có. Gần đây nhất, ở Tây Tạng, nơi được mệnh danh là nóc nhà thế giới, người ta thấy một hiện tượng gọi là sét đỏ. Không có mây, không có dông. Chỉ có những tia chớp đỏ máu, đâm thẳng xuống đất, không kèm tiếng sấm. Còn ở Việt Nam, một buổi chiều, ở Bạc Liêu, khi bầu trời chuyển đỏ rực như mặt sơn, cụ Ba, một bà cụ hơn 80 tuổi, chống gậy đi chợ, đã ngẩng lên nhìn rồi nói một câu khiến ai cũng lạnh sống lưng. Trời mà đỏ như vậy là đất có chuyện. Tôi hỏi bà cụ, chuyện gì hả bà? Cụ không trả lời ngay, chỉ lặng lẽ nhai trầu, nhìn xa xăm, rồi thì thầm. Hồi đó, trước trận lũ lớn năm 1978, bầu trời cũng đỏ y vậy đó con à. Và rồi, chẳng phải chỉ có mặt trời, mặt trăng hay sấm sét. Một quả cầu lửa cũng được ghi nhận xuất hiện trên bầu trời Bắc Kinh vào rạng sáng cuối tháng 5. Nó bay chậm, sáng rực, để lại vệt lửa như mưa sao băng, và phát nổ. Những ai tin vào thiên văn cổ Trung Hoa gọi đó là hỏa lưu tinh, điềm báo của chiến tranh, loạn lạc, hoặc cái chết của một vị vua. Tất cả những điều ấy, liệu có đơn thuần là hiện tượng thời tiết? Hay đó là một thứ thiên nhân cảm ứng như lời dạy trong kinh Phật? Đức Phật từng nói, khi tâm con người nhiễu loạn, đất trời cũng xao động. Khi đạo đức suy đồi, thiên tai sẽ nổi lên như gió bão. Trong Kinh Thánh, sách Luca 21 giờ 25 phút, Chúa Giêsu từng phán, sẽ có những dấu hiệu trên mặt trời, mặt trăng và các vì sao. Dưới đất, muôn dân sẽ hoang mang vì biển động và sóng gầm. Liệu có phải vũ trụ đang cố nói với chúng ta điều gì? Không qua tiếng nói, không bằng chữ nghĩa, mà bằng hình ảnh của những mặt trời dư thừa, những sấm sét không mây, những bầu trời đỏ đến nhức mắt. Cho đến khi cuối cùng, chúng ta bắt đầu nhận ra, thiên nhiên không cần thốt ra một lời nào. Nó chỉ cần im lặng khác thường, hoặc rực rỡ bất thường, để báo hiệu rằng có điều gì đó đang đến gần. Và nếu con người không biết dừng lại, không biết nhìn lên trời và tự hỏi, thì rồi sẽ có một ngày, khi ta nhìn thấy hai mặt trời, nhưng chỉ còn một con đường để chạy. Hãy để câu hỏi ấy lặng xuống trong lòng bạn. Khi ta bước vào phần kế tiếp, nơi cá dưới biển cũng đang bắt đầu bỏ chạy khỏi nơi chúng sinh ra. Phải chăng đáy đại dương đã biết điều mà loài người còn chưa chịu tin? Nếu một sáng nào đó, bạn đi dọc bờ biển và bắt gặp một con cá dài ngoằng như con rắn biển, mình ánh bạc như thép, mắt đen như hòn bi thủy tinh, nằm chết lặng bên chân sóng, bạn có dừng lại để nhìn kỹ không? Người Nhật gọi nó là Ryugu no Sukai, sứ giả của Long Vương. Ngư dân Việt mình gọi đơn giản hơn, cá mái chèo. Còn các nhà địa chất thì gọi nó là ophis, sinh vật sống ở độ sâu hơn 1.000 mét dưới đáy đại dương. Nó không đáng sợ như cá mập, không dữ dằn như cá kiếm. Nó chỉ âm thầm, ẩn mình, và chỉ trồi lên mặt nước khi có điều gì đó rất lạ sắp xảy ra. Hồi đầu tháng 6 năm nay, ở bãi biển Ninh Thuận, ngư dân phát hiện một con cá mái chèo dài hơn 3 mét, lừ đừ trôi theo sóng, thân có nhiều vết bỏng do nước cạn. Người ta xúm lại chụp hình, livestream, cười đùa. Nhưng một ông lão trải gần đó chỉ đứng xa xa nhìn, rồi buông đúng một câu: sắp có chuyện dưới lòng biển. Người ta cười ông mê tín,
Nhưng rồi chưa đầy 10 ngày sau, liên tiếp 3 trận động đất xảy ra ngoài khơi Philippines, nơi có rãnh sâu Manila, sát ngay bờ đông Việt Nam. Không chỉ Việt Nam. Ngày 18 tháng 5, một con cá mái chèo trôi dạt vào bờ biển Mexico, dài gần 5 mét. Ngày 31 tháng 5, một con cá tương tự bị bắt ở Tamil Nadu, Ấn Độ. Ngày 2 tháng 6, ở Tasmania, Úc, ngư dân lôi lên một con dài gần 3 mét, từ độ sâu hơn 700 mét. Thậm chí, tháng trước, cũng đã có báo cáo ở đảo Canaria, Tây Ban Nha. Từ đông sang tây, từ bắc xuống nam. Loài cá dưới đáy biển đồng loạt trồi lên mặt nước. Giới khoa học gọi đó là phản ứng sinh vật với địa chấn tiền chấn. Hiểu nôm na, khi các mảng kiến tạo bắt đầu nén lại, chuẩn bị trượt vỡ, sẽ tạo ra sóng địa chấn nhỏ mà máy đo chưa cảm nhận được, nhưng sinh vật dưới biển sâu thì cảm được. Chúng hoảng loạn, bỏ tầng sâu, ngoi lên trên. Nhưng lên đến gần bề mặt, nơi áp suất và nhiệt độ khác biệt, chúng chết. Một cái chết kỳ lạ. Không vì kẻ thù, không vì đói, mà vì trái đất đang lên cơn sốt. Nhưng với người phương Đông, đặc biệt là người Nhật, cá mái chèo không chỉ là sinh vật biển, mà là kẻ đưa tin của biển cả. Một dấu hiệu của tai họa. Từ thời Edo, người Nhật đã ghi lại rằng mỗi lần cá mái chèo dạt bờ, chẳng bao lâu sau đó sẽ có động đất lớn. Trước trận sóng thần khủng khiếp năm 2011 ở Fukushima, hàng loạt con cá này đã được phát hiện tại các tỉnh ven biển Nhật. Nhưng khi ấy, không ai tin. Cho đến khi, hơn 21.000 người chết. Biển đã cảnh báo. Nhưng loài người đã phớt lờ. Ở Việt Nam, truyền thuyết về cá báo báo cũng có từ lâu. Ngư dân vùng Quảng Nam kể rằng, năm nào nước biển đổi màu, tôm cá ngoi đầu, hoặc thấy cá lạ trôi dạt vào, thì năm đó sẽ có bão lớn hoặc lở đất ven biển. Dân gian gọi đó là linh ứng tự nhiên. Nghe có vẻ mê tín, nhưng nếu một dấu hiệu liên tục trùng hợp với tai họa, thì có lẽ đó không chỉ là trùng hợp. Câu hỏi đặt ra là, tại sao trong suốt tháng 5 và 6 năm nay, số lượng cá mái chèo trồi lên lại nhiều đến thế? Có điều gì đang rung chuyển dưới đáy đại dương? Có lực nào đó đang chuẩn bị để tạo ra một cú nổ đủ làm rách toạc lớp vỏ trái đất? Hay vũ trụ đang gửi tới con người một thông điệp cuối cùng? Chúng ta thường tin vào những thứ có số liệu. Nhưng đôi khi, thứ đáng tin nhất lại là linh cảm. Một con chim bỗng rời tổ bay đi xa. Một loài cá vốn sống trong bóng tối lại chịu dấn thân vào ánh sáng để chết. Một cơn gió là đổi chiều giữa mùa khô. Tất cả đều là tín hiệu. Vấn đề là ta có đọc được chúng hay không? Và nếu bạn, trong một lần nào đó, từng tận mắt thấy cá mái chèo ngoài đời, bạn có từng linh cảm rằng trái đất đang cố nói điều gì đó với bạn không? Bởi biển cả không biết nói. Cá cũng không biết cầu cứu. Chúng chỉ biết trồi lên, nằm im và chết như những dấu chấm lặng, dành cho ai đủ tinh tế để ghép lại thành lời. Còn bạn, có đủ nhạy cảm để nghe lời thì thầm của đáy biển không? Hay bạn sẽ đợi đến khi mặt đất rung chuyển để hiểu ra rằng có những điều đã được cảnh báo từ lâu, chỉ là ta chọn không tin? Giữ lấy câu hỏi đó, bởi hành trình phía trước sẽ đưa ta đến nơi một quốc gia đã chuẩn bị từ rất lâu, và một quốc gia thì vẫn đang ngủ yên. Bạn có tin không, một con sóng cao bằng tòa nhà 20 tầng có thể xuất hiện chỉ sau một tiếng tinh của điện thoại? Ở Nhật Bản, người ta tin. Và họ chuẩn bị. Từng giờ, từng ngày. Năm 2022, chính phủ Nhật công bố một bản dự báo, không ai muốn tin là thật. Theo đó, một siêu động đất dọc theo đới đứt gãy Nankai, ngay sát vùng duyên hải phía Nam, có thể tạo ra sóng thần cao tới 60 mét, nhấn chìm toàn bộ các tỉnh như Shizuoka, Wakayama, Kochi và Tokushima. Bạn hình dung không, 60 mét không phải là sóng. Đó là bức tường nước, lạnh, nặng và di chuyển với vận tốc hơn 700 km/h. Nó không vỗ vào bờ, mà nuốt trọn bờ. Nhưng điều đáng nói, không phải là con sóng, mà là phản ứng của người Nhật. Ngay sau bản báo cáo, các địa phương bắt đầu diễn tập. Không phải diễn tập bằng loa phường và kịch bản giấy, mà là hành động thật. Cả thành phố ngưng hoạt động trong 10 phút. Người dân xếp hàng chạy về phía điểm cao. Học sinh được hướng dẫn chui gầm bàn, đội nón bảo hộ, mang theo ba lô sơ tán. Tàu điện ngầm giả lập tình huống mất điện, mở cửa khẩn, sơ tán hàng ngàn hành khách trong 90 giây. Ở mỗi góc phố Nhật Bản, bạn sẽ thấy những cột báo động sóng thần, cao khoảng 3 mét.
có gắn camera, cảm biến địa chấn, loa phát thanh. Chúng tự kích hoạt khi phát hiện sóng P, sóng địa chấn đầu tiên. Và khi bạn nghe thấy âm thanh quen thuộc, tsunami ki, cảnh báo sóng thần, bạn chỉ còn chưa tới 5 phút để chạy. Trong mỗi ngôi nhà là một chiếc ba lô khẩn cấp. Không ai bảo ai, nhưng nhà nào cũng có. Trong đó là khẩu trang, nước uống, thức ăn khô, radio, pin sạc và tấm lót giữ ấm. Thậm chí có nhà còn chuẩn bị giấy di chúc. Người Nhật không sợ chết. Họ chỉ không muốn chết mà không hiểu vì sao. Và hơn hết, họ muốn cho con cái mình một cơ hội sống sót. Còn Việt Nam thì sao? Một quốc gia cũng nằm cạnh vành đai lửa, cũng sát rìa rãnh biển sâu Manila, cũng có bờ biển kéo dài từ Bắc chí Nam. Nhưng gần như không có khái niệm sóng thần trong tâm thức số đông. Ở Đà Nẵng, khi một trận động đất nhẹ xảy ra hồi tháng 5, người dân nhốn nháo đăng clip lên Facebook, quay nhà rung, cười đùa. Không ai hỏi, nếu là động đất thật thì làm sao thoát thân? Ở Nha Trang, một trong những thành phố ven biển đông dân nhất, không có một biển chỉ dẫn sơ tán nào. Tại thành phố Hồ Chí Minh, một siêu đô thị với hơn 10 triệu dân, có bao nhiêu người từng được tập huấn thoát hiểm? Bao nhiêu người biết nếu có cảnh báo sóng thần, bạn phải chạy về đâu? Tôi còn nhớ, trong một chuyến đi Nhật năm 2019, tôi gặp ông Kenta, một người đàn ông nhỏ bé, gầy gò, tóc bạc, gương mặt trầm ngâm. Ông sống sót sau trận sóng thần năm 2011 tại thành phố Kensenuma. Tôi hỏi ông, làm sao ông sống sót khi sóng cao hơn 40 mét ập vào? Ông cười rất nhẹ. Không tự hào, không bi thương. Ông chỉ nói, vì tôi chạy, và vì tôi đã từng chạy 17 lần trước đó, trong các buổi diễn tập. Tôi im lặng, và bất giác nghĩ đến quê hương mình. Tại sao một đất nước như Nhật, từng chịu quá nhiều mất mát, vẫn không quên dạy trẻ em cách sống sót? Còn chúng ta vẫn nghĩ rằng thiên tai là chuyện trên trời, là việc của nhà ai khác. Và rồi đến khi biến cố xảy ra, thì mọi thứ chỉ còn lại là nước mắt. Nếu Việt Nam xảy ra sóng thần vào ngày 5 tháng 7 năm 2025, bạn biết phải làm gì không? Bạn biết nơi nào cao nhất gần nhà không? Bạn có chuẩn bị ba lô sinh tồn không? Bạn có hẹn với người thân một điểm gặp khẩn cấp không? Nếu câu trả lời là không, thì có lẽ bạn chưa sống, mà chỉ đang đi ngang qua cuộc đời, mong nó đừng tạt bạn một cú bất ngờ. Câu chuyện của ông Kenta làm tôi nhớ mãi. Không phải vì ông sống sót, mà vì ông đã chọn chuẩn bị. Trong cơn sóng, không ai có thể kéo bạn lên. Chỉ có bản thân bạn và những điều bạn đã làm trước đó mới cứu được bạn. Một quốc gia đã sẵn sàng. Một quốc gia thì mơ ngủ. Khi sóng đến, ai sẽ sống sót? Ai sẽ có cơ hội sống để kể lại cho con cháu mình rằng, hồi đó, có một ngày, tôi đã thoát khỏi bức tường nước cao như tòa nhà. Bạn chọn bên nào? Tôi thấy núi Phú Sĩ, không còn nữa, chỉ là một hố đen khổng lồ, khói phủ kín trời, và rồi, một con sóng, cao như bầu trời, lao thẳng vào Tokyo. Đó là lời của một nhà tiên tri Nhật Bản, người phụ nữ 67 tuổi, tên là Eiko Tanaka, trong một buổi phỏng vấn lặng lẽ năm ngoái. Bà không nổi tiếng, không lên truyền hình, chỉ sống trong một làng nhỏ gần Kyoto, ngày ngày tụng kinh và chăm sóc vườn. Nhưng điều khiến nhiều người phải rùng mình là những giấc mộng của bà từng ứng nghiệm. Năm 2011, bà nói, tôi thấy những con cá lạ trồi lên và một tiếng gầm khủng khiếp từ lòng đất. Một tháng sau, sóng thần ập vào Fukushima. Nay, bà lại mơ thấy núi Phú Sĩ, không còn đứng đó như một biểu tượng bất diệt, mà bị san phẳng như một vết gãy lớn trên cơ thể đất mẹ. Từ lâu, người Nhật đã tin rằng núi Phú Sĩ là nơi chứa đựng tâm thức của Nhật Bản. Nếu nó phun trào, đó không chỉ là một sự kiện thiên nhiên, mà là sự chấn động của linh hồn quốc gia. Các nhà khoa học cũng đang theo dõi sát sao. Đo địa chấn quanh khu vực Phú Sĩ, người ta phát hiện ra hàng loạt chấn động nhỏ liên tục trong lòng đất từ tháng 4 đến nay. Cơ quan khí tượng Nhật đưa ra cảnh báo mức 1, không leo núi, nhưng dân leo núi lâu năm nói với nhau. Đây là lần đầu tiên họ thấy núi có hơi nóng, đá sủi bọt nhẹ và có mùi lưu huỳnh. Nhưng không chỉ người Nhật. Ở phương Tây, Greg Braden, nhà nghiên cứu về địa từ trường trái đất, từng làm việc tại các tổ chức NASA và Cisco, cũng đưa ra một nhận định khiến nhiều người ám ảnh. Ông nói, trái đất đang thay đổi tần số. Khi từ trường dao động bất thường, những khối năng lượng bị kìm nén dưới lòng đất sẽ bung ra.
và điều đó sẽ xảy ra trong khoảng giữa năm 2025. Thời điểm: tháng 7. Vị trí: rìa Thái Bình Dương. Chính là nơi có núi Phú Sĩ và cũng là nơi Việt Nam nằm không xa. Điều trùng hợp là trong truyện tranh The Pan Sings vốn được vẽ từ thập niên 70 và sau này dựng thành phim cũng miêu tả một cảnh tượng tương tự. Núi lửa Phú Sĩ phun trào, một chuỗi động đất đẩy Nhật Bản chìm xuống biển. Và mọi chuyện bắt đầu từ một cơn địa chấn âm thầm dưới đáy biển vào đầu tháng 7. Nếu bạn nghĩ đó chỉ là tưởng tượng thì hãy nghe Abhigya Anand, nhà tiên tri 14 tuổi người Ấn Độ, người từng dự đoán đại dịch Covid vào năm 2019. Trong một video gần đây, Anand nói, tháng 7 năm 2025, có một điểm tụ hội giữa các hành tinh tạo ra sóng xung kích lên trái đất. Sẽ có động đất lớn, đặc biệt tại các quốc gia Đông Á. Từ Baden ở phương Tây, đến Eiko ở Nhật, rồi Anand ở Ấn Độ. Tất cả đều nhắc đến một thời điểm, tháng 7 năm 2025. Tất cả đều thấy những hình ảnh tương đồng. Núi nổ, biển trồi, sóng ập đến, nhưng không ai có thể nói chắc ngày nào, giờ nào. Chỉ biết nó đang đến gần. Một nhà sư từng nói, vũ trụ luôn cố gắng nói chuyện với con người bằng cách mà chỉ ai tĩnh lặng mới nghe thấy. Có thể bạn không tin vào lời tiên tri, không tin vào chuyện giấc mơ thấy núi Phú Sĩ sụp, không tin vào một cậu bé 14 tuổi nói chuyện về thiên văn. Nhưng hãy nhìn lên bầu trời. Bạn thấy hai mặt trời chưa? Bạn thấy sấm đỏ giữa trời không mưa chưa? Bạn thấy cá lạ, chim bay loạn, mây vỡ vụn chưa? Nếu vũ trụ là một sinh thể sống, thì tất cả những điều đó chính là lời thì thầm của nó. Chúng ta sống trong một thời đại mà công nghệ phát triển nhanh hơn trí tuệ. Con người có thể lên sao Hỏa, nhưng lại không thể lắng nghe chính trái đất mà mình đang dẫm lên mỗi ngày. Có thể, vũ trụ không muốn hủy diệt nhân loại, mà chỉ muốn đánh thức họ trước khi quá muộn. Nếu một người già, một đứa trẻ, một nhà khoa học và cả một ngọn núi cùng nói với bạn rằng điều gì đó đang đến, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ lướt qua, hay bạn sẽ dừng lại và lắng nghe? Vì có những lời cảnh báo không cần ồn ào. Chúng chỉ cần một trái tim chịu mở ra. Việt Nam có hơn 3.000 km đường bờ biển. Nhưng có bao giờ bạn thử tự hỏi nó có thực sự vững chãi không? Một dải đất hình chữ S uốn cong như tấm lụa, nằm trọn giữa hai thế lực thiên nhiên khổng lồ, vành đai lửa Thái Bình Dương và vùng đất gãy địa chất Ấn Độ, Miến Điện. Người ta cứ nói Việt Nam đất lành chim đậu, ít thiên tai. Nhưng nếu nhìn xuống lòng biển, sự thật lại hoàn toàn khác. Ở dưới đáy Biển Đông, cách bờ không xa, có một vùng rãnh ngầm kéo dài, gọi là rãnh Manila. Đây là một trong những điểm nguy hiểm nhất khu vực châu Á. Bởi nếu rãnh này dịch chuyển mạnh, nó sẽ tạo ra một con sóng thần, có thể quét ngang toàn bộ Biển Đông trong chưa đầy 5 tiếng. Các mô hình tính toán của Viện Hải dương học Singapore cho thấy, nếu một trận siêu động đất xảy ra tại khu vực Manila, đỉnh sóng có thể đạt đến 15 đến 20 mét, lan tới Đà Nẵng, Nha Trang, Vũng Tàu chỉ trong vài giờ. Và tệ hơn, những cơn dư chấn dưới rãnh biển ấy có thể kéo theo các vết nứt lan vào đất liền, tác động lên những cấu trúc đã cũ kỹ. Anh Trần Hữu Thành, một kỹ sư xây dựng sống ở Cần Thơ, từng kể rằng, tôi không tin lắm đâu, nhưng hôm đó, đúng 9 giờ sáng, tôi đang kiểm tra công trình, thì bỗng thấy tường rung nhẹ. Sau đó là mấy vết nứt li ti chạy dọc theo mép cửa. Sau này, anh mới biết, lúc đó là lúc trận động đất tại Myanmar vừa xảy ra. Dư chấn lan tới tận Việt Nam. Không đổ sập, không gào rú, chỉ là vài vết nứt âm thầm. Nhưng chúng có thể là điềm báo của những gì đang chờ đợi. Vì trong lòng đất có những điều đang xoay mình. Theo báo cáo của Viện Khoa học Địa chất Việt Nam, có hơn 14 vùng đất gãy địa chất chạy dọc từ Bắc xuống Nam. Trong đó, các khu vực Điện Biên, Lai Châu, Quảng Nam, Khánh Hòa, Cà Mau đều nằm gần các đường ranh nguy hiểm. Đặc biệt là khu vực phía Nam Trung Bộ, nơi địa chất yếu, bờ biển mỏng, đô thị san sát, nhưng lại không có bất kỳ hệ thống cảnh báo sóng thần nào đủ mạnh. Một tiến sĩ địa chất từng nói, Việt Nam đang ở trong trạng thái ngủ quên trên một mặt hồ, mà dưới đáy là một con quái vật địa chất chưa thức giấc. Sự nguy hiểm không nằm ở chỗ bạn thấy sóng, mà ở chỗ bạn không thấy gì cả. Chỉ một giây rung chuyển,
đủ để bờ biển mỏng manh ấy vỡ tan như mảnh gương vỡ dưới chân sóng. Và điều ám ảnh hơn cả là khi bạn biết rằng sóng thần không chỉ từ phía đông. Năm 2004, sau trận động đất ở Sumatra, Indonesia, sóng thần lan theo hướng Tây nhưng vẫn vòng lên cả vùng biển Nam Trung Bộ của Việt Nam. Nó không gây thiệt hại lớn khi đó, nhưng nhiều nhà khoa học nói rõ, lần tới, nếu hướng sóng thay đổi, Việt Nam có thể là vùng hứng chịu trực tiếp. Có người hỏi, nếu vậy thì sao Nhật Bản không xây nhà cao tầng ở bờ biển? Thật ra, Nhật Bản đã chuẩn bị hơn 30 năm nay. Tường chắn sóng cao 10 đến 12 mét. Hệ thống cảnh báo tự động. Mỗi hộ dân đều có túi khẩn cấp, bản đồ sơ tán và diễn tập mỗi năm. Còn ở Việt Nam thì sao? Năm 2021, tại huyện Trà Leng, Quảng Nam, sau những trận mưa lớn, cả ngọn đồi trượt xuống, chôn vùi 11 căn nhà. Người dân không kịp chạy, không biết báo động, không có lối thoát hiểm. Và đau lòng nhất là chính quyền địa phương cũng không ngờ nó đến nhanh như thế. Kết lại một cách cay đắng, Việt Nam không nằm trên tâm trấn, nhưng lại nằm ngay trên đường đi của sóng. Chúng ta không phải là quốc gia sinh ra động đất, nhưng chúng ta là vùng đón nhận hậu quả nếu không chuẩn bị. Bạn nghĩ mình đang ở xa rãnh nứt. Hãy thử chạm tay vào bức tường nhà bạn và lắng nghe liệu có gì đó rung nhẹ như tiếng thở dài của lòng đất. Vì thiên tai không cảnh báo, chỉ có lòng người cảnh giác trước mới sống sót. Từ xưa đến giờ, có thấy động đất bao giờ đâu. Đó là câu nói phổ biến nhất khi người ta nghe đến từ sóng thần. Câu nói ấy không sai, nhưng cũng chính nó đã khiến nhiều người chết oan mà không hiểu vì sao. Vì thiên tai không cần lặp lại, nó chỉ cần xảy ra một lần là đủ để thay đổi vận mệnh của cả một quốc gia. Giọng của ông Năm, người sống gần suốt đời ở chân đèo Hải Vân, vang lên trầm đục trong buổi trà chiều. Từ xưa tới giờ, có thấy động đất bao giờ đâu mà lo. Một câu nói nghe tưởng như hợp lý, nhưng chính cái suy nghĩ ấy cũng là chiếc bẫy vô hình đã giết chết không ít người một cách âm thầm, bất ngờ và đau đớn nhất. Việt Nam mình, người ta vẫn hay tự hào gọi là đất lành chim đậu. Chẳng có núi lửa, chẳng có động đất lớn, sóng thần thì tưởng như ở tận trời Tây. Thành ra, bao đời, người dân sống với một tâm lý an toàn, có phần thụ động và chủ quan. Cũng chính vì thế, khi có một trận động đất nhỏ xảy ra ở miền Bắc, người ta lên mạng, cười đùa, quay clip trần nhà rung lắc. Không ai nghĩ, nếu chuyện đó xảy ra ban đêm, đúng lúc cả nhà đang ngủ, thì hậu quả sẽ ra sao? Nhớ lại năm 2021, tại huyện Hòa Vang, Đà Nẵng. Cơn mưa kéo dài suốt 3 ngày, đất ngấm no nước, mềm nhũn như bún tàu. Người ta bảo lở đất là chuyện vùng cao, Tây Bắc, chứ miền Trung toàn đồi thấp, sợ gì. Nhưng rồi, tối hôm đó, khoảng 9 giờ, khi cả nhà ông Minh đang ngồi ăn cơm, thì bỗng nghe một tiếng ầm như sấm rền dưới lòng đất. Không ai kịp hiểu gì. Cả triển đất phía sau nhà đổ ập xuống, vùi lấp phòng ngủ và gian bếp trong vài giây. Vợ ông mất tại chỗ. Đứa cháu trai 8 tuổi bị vùi tới sáng hôm sau mới thấy thi thể. Ông Minh sống sót vì hôm đó, ông ra ngoài mua thêm cây nhang. Sau đó, chính quyền địa phương kết luận, lở đất do mưa kéo dài, nền đất yếu, không có báo động. Nhưng sâu xa hơn, đó là hậu quả của một tâm lý tập thể đã quá quen với an toàn giả tạo. Cái chết đến không vì ta không biết, mà vì ta không tin nó có thể đến. Người Việt có một thói quen cố hữu, chỉ tin những gì đã từng xảy ra trước mắt. Nếu nơi mình ở chưa từng có động đất, thì chắc chắn sẽ không bao giờ có. Nếu chưa ai từng bị sóng thần, thì đó chỉ là chuyện ở đâu đó ngoài biển lớn. Đó gọi là thiên kiến bình thường hóa, một hiện tượng tâm lý khiến con người đánh giá thấp nguy cơ, chỉ vì nó chưa từng xảy ra. Hệ quả là gì? Là khi có cảnh báo thiên tai, người ta không tin. Khi có bản đồ sơ tán, người ta không đọc. Khi có bài hướng dẫn ứng phó, người ta cười cợt, bỏ qua. Đến khi chuyện xảy ra thật, thì hốt hoảng, hoang mang, và quá muộn để làm gì nữa. Một nhà xã hội học từng nói, thiên tai không giết người bằng sấm sét, nó giết bằng tâm lý chủ quan tích lũy qua nhiều thế hệ. Thật vậy, ở Nhật Bản, mỗi đứa trẻ từ mẫu giáo đã được học cách chạy khi có động đất. Còn ở Việt Nam, nếu hỏi 10 người lớn, bạn sẽ làm gì nếu nghe còi báo động sóng thần? Thì 9 người sẽ trả lời, không biết, chắc chạy đại thôi. Cái nguy không nằm ở sóng, mà nằm ở chỗ, cả xã hội chưa có một phản xạ sinh tồn tối thiểu. Khi mọi người đều không biết làm gì,
không ai chỉ dẫn, không có lãnh đạo địa phương được huấn luyện, thì một cơn hoảng loạn nhỏ cũng đủ làm vỡ trận. Bạn có thể tưởng tượng được không? Một trận lở đất ập xuống, người dân chạy loạn, không ai biết hướng thoát, cầu đường bị tắc, điện thoại mất sóng. Trong cái hỗn loạn ấy, thứ nguy hiểm nhất không phải thiên nhiên, mà là sự sụp đổ của trật tự và niềm tin. Tôi đã từng gặp một cô gái, người sống sót sau trận lũ lịch sử tại Quảng Bình năm 2020. Cô kể lại, khi nước dâng lên tận ngực, cả nhà cô chỉ biết ôm nhau khóc. Không ai nghĩ nước sẽ vào nhanh như thế. Không ai có túi sinh tồn. Không ai biết bơi. Và điều đau lòng nhất là không ai tin lũ sẽ về. Những quốc gia sống sót không phải vì họ mạnh hơn, mà vì họ biết sợ đúng lúc. Biết sợ không phải là yếu đuối. Biết sợ là để chuẩn bị. Và biết chuẩn bị là cách duy nhất để giữ mạng sống cho bản thân và gia đình. Vậy nên, nếu hôm nay bạn còn nghĩ rằng từ xưa đến giờ có thấy động đất bao giờ đâu, thì xin hãy nhớ, thiên tai không cần lặp lại nhiều lần. Nó chỉ cần một lần là đủ để lấy đi tất cả. Có lẽ đã đến lúc người Việt cần bước qua cái bẫy tư duy ấy. Vì sinh mạng không phải là chuyện để chờ đến phút cuối cùng mới lo. Và nếu bạn hỏi, vậy ta nên bắt đầu từ đâu? Thì có lẽ từ việc thay đổi cách mình nghĩ về bầu trời và lòng đất. Khi con người rối loạn, trời đất cũng lật nghiêng. Đó không phải là một câu ví von, mà là một cảnh báo được ghi lại từ ngàn năm trước. Trong kinh dịch, trong lời Phật dạy và trong những cơn bão đang hình thành nơi xa thẳm vũ trụ. Khi con người rối loạn, trời đất cũng lật nghiêng. Câu nói nghe tưởng như chỉ là một lời văn ẩn dụ. Nhưng nếu bạn từng sống đủ lâu ở làng quê Việt Nam, bạn sẽ hiểu, đó là một sự thật được truyền từ đời này sang đời khác, bằng những giấc mộng kỳ lạ, những hiện tượng chẳng ai giải thích được, và cả những lần mất mát không báo trước. Hồi đó, vào khoảng tháng 9 năm 2020, khi mưa ngâu bắt đầu kéo dài trên dãy Trường Sơn, có một buổi chiều tĩnh mịch ở chùa Thiên Lương, một ngôi chùa nằm sâu trong vùng núi Thừa Thiên Huế. Người ta kể rằng, sư cụ trụ trì, vốn ít khi tiếp khách, hôm ấy bỗng xuống núi, tay cầm một bó nhang trầm, đứng giữa chợ nhỏ, trầm ngâm nhìn về hướng biển Đông. Ông nói nhẹ, gần như thì thầm: sóng sẽ gõ vào miền Trung, không phải vì nước, mà vì lòng người đang quá động. Người nghe thì lắc đầu cười. Họ bảo ông già rồi, hay nói chuyện viển vông. Nhưng đúng 3 tuần sau đó, trận lũ lịch sử tràn về. Bao nhiêu vùng quê ngập chìm, nước ngập mái nhà. Người ôm nhau ngồi trên nóc, chờ cứu hộ. Có những ngôi làng cả tuần mới được tiếp tế. Người ta bắt đầu nhớ lại câu nói ấy. Người xưa tin vào một điều gọi là thiên nhân cảm ứng, nghĩa là con người và trời đất có mối liên hệ mật thiết, tương hỗ. Không phải vũ trụ vô cảm, không phải đất trời ngẫu nhiên sinh biến, mà mỗi hành vi, mỗi niệm khởi từ lòng người đều rung động đến một tầng sóng nào đó trong tự nhiên. Kinh dịch gọi đó là âm dương bất quân, thời tiết nghịch thường, tức khi đạo đức xuống cấp, âm dương lệch lạc, thì báo tố nổi lên, đất trời biến đổi. Lý Thuận Phong, nhà thiên văn học trứ danh thời nhà Đường, từng viết: nếu thiên tử bất nhân, mây tan vỡ, trời chuyển sắc. Nếu dân chúng buông thả, đất mở miệng, núi chuyển mình. Còn trong Phật giáo, điều này được gọi là nghiệp cộng, những hành động tập thể, niềm tin tập thể, dần tích lũy thành một loại rung động chung cho cả vùng đất. Nếu một cộng đồng sống thiện lành, biết yêu thương, biết giữ gìn môi sinh, họ sẽ được thiên nhiên nâng đỡ. Nhưng nếu dối trá, bạo lực, hủy hoại, thì sớm muộn cũng sẽ gieo gió gặt bão. Tôi từng gặp một ông cụ ở Quảng Ngãi, làm nghề trồng lúa, sống đơn độc bên một con sông nhỏ. Ông kể rằng, trước trận hạn hán năm 2013, vào một đêm trăng tròn, bầu trời bỗng xanh như ngọc, nhưng chim không kêu, chó không sủa. Ông linh cảm có chuyện chẳng lành. 3 hôm sau, mạch nước ngầm khô cạn, cả cánh đồng nứt nẻ. Không phải trời giận dân, mà là lòng người bây giờ không còn sợ trời. Câu nói nghe chua chát mà thấm tận ruột gan. Những năm gần đây, thiên tai ngày một dị thường. Bão đổi hướng bất thường. Động đất xảy ra ở nơi chưa từng có. Sóng lớn ập vào giữa mùa nắng. Ta đổ lỗi cho biến đổi khí hậu, cho địa chất, cho thời tiết. Nhưng có bao giờ ta tự hỏi, con người có đang biến đổi đạo đức? Càng nhiều người sống vội, càng ít người biết kính trọng tổ tiên, yêu thương sinh vật, bảo vệ môi trường. Càng nhiều sự lừa dối, thù hận,
tàn phá không cần lý do, thì liệu vũ trụ có thể cứ mãi im lặng? Cổ nhân nói, trời cao có mắt, trời đất hữu tình. Thiên tai không đến từ trời, mà từ tâm người. Nếu nhìn lại lịch sử Việt Nam, bạn sẽ thấy những thời kỳ đạo đức sa sút, tham quan hoành hành, thì chẳng bao lâu sau, hoặc có giặc, hoặc có thiên tai. Không phải ngẫu nhiên. Mỗi trận lụt, mỗi ngọn sóng lớn, mỗi trận động đất, đôi khi là một cú vỗ mặt, như thể vũ trụ đang lay gọi con người. Tỉnh lại đi. Có những thứ ta không thể điều khiển, động đất, sóng thần, núi lửa. Nhưng có một điều duy nhất ta luôn kiểm soát được, lòng mình. Và nếu mỗi người biết giữ lòng mình trong sạch, đạo đức, thì chính năng lượng tích cực ấy sẽ bảo vệ họ, theo cách không ai ngờ tới. Đó là lý do vì sao có người sống giữa vùng thiên tai mà không hề hấn gì, còn kẻ khác lại mất mạng chỉ vì một sơ suất nhỏ. Phải chăng, đó là nhân quả, được vận hành trên một bình diện rất khác? Vậy bạn nghĩ sao, khi nhìn lại hiện tại? Một xã hội đang tràn ngập sự chia rẽ, giận dữ, thiếu tin tưởng. Một thế giới mà tin giả lan nhanh hơn sự thật, mà con người dửng dưng với khổ đau của người khác. Bạn có nghĩ đạo đức xã hội đang ổn định? Hay đang dần rạn nứt? Đó không chỉ là câu hỏi dành cho bạn, mà là một chiếc gương đang soi lại cả một dân tộc. Và nếu bạn thật sự lắng nghe, thì có thể bạn sẽ thấy đâu đó trên bầu trời một dấu hiệu đang hiện lên. Không phải để hù dọa, mà để nhắc nhở rằng vẫn còn kịp nếu con người thay đổi. Không ai cứu mình ngoài chính mình. Khi bạn nghe thấy tiếng báo động vang lên từ biển xa, bạn sẽ còn 10 phút. Bạn sẽ làm gì trong 10 phút đó? Túi cứu sinh đâu? Đường sơ tán nào gần nhất? Gia đình bạn có hẹn điểm tập kết chưa? Đó không còn là câu chuyện giả tưởng, mà là bài kiểm tra sinh tồn đang đến gần hơn từng ngày. Không ai cứu mình ngoài chính mình. Đó là câu nói mà bà Tư ở quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng vẫn thường lặp đi lặp lại với mấy đứa cháu nhỏ mỗi tối. Bà đã sống sót qua cơn bão Chan Hom năm đó, trong căn nhà cấp 4 sát biển, khi mọi người chạy tán loạn, còn bà, một tay ôm cháu, một tay cầm cái túi cứu sinh, chạy thục mạng ngược gió. Khi người ta hỏi, sao bà chuẩn bị kỹ vậy? Bà chỉ cười, tay run run rót chén trà. Vì tôi biết, không ai tới cứu mình đúng lúc, nếu mình không chuẩn bị từ trước. Bây giờ, thử hình dung một viễn cảnh. Một buổi chiều bình thường ở Đà Nẵng. Biển lặng, trời trong. Con bạn đang học online. Vợ hoặc chồng bạn đang đi chợ gần nhà. Bạn thì đang cắm cúi lướt mạng. Bỗng nhiên, mặt đất rung chuyển. Đèn chùm lắc mạnh, ly nước đổ nhào, tiếng chó chu lên từng hồi. Ngoài biển, một tiếng còi báo động vang lên kéo dài như xé toang không khí. Loa phường réo rắt, cảnh báo sóng thần. Toàn dân khu vực ven biển Đà Nẵng lập tức sơ tán lên cao. Cảnh báo sóng thần. Bạn còn 10 phút. 10 phút để quyết định, sống hay bị cuốn trôi. Nếu là bạn, bạn sẽ làm gì? Lục tung nhà tìm giấy tờ. Chạy đi tìm con. Gọi cho vợ đang mắc kẹt ngoài chợ. Hay, bạn đã có sẵn một túi cứu sinh. Bạn đã dặn các thành viên trong nhà, khi nghe còi báo động, chúng ta gặp nhau ở chỗ nào? Bạn đã từng mô phỏng việc chạy thoát chưa? Thật đau lòng khi nói điều này, nhưng phần lớn người Việt Nam chưa từng nghĩ đến. Vậy, một túi cứu sinh nên có gì? Không cần cầu kỳ. Chỉ cần đủ sống sót trong 72 giờ đầu tiên. Nước uống đóng chai, ít nhất 1 lít người. Đèn pin và pin dự phòng. Thực phẩm khô, bánh quy, lương khô, hạt điều. Bọc sẵn thuốc cá nhân, cảm cúm, đau bụng, kháng sinh. Áo mưa, bật lửa, dao nhỏ. Bản sao giấy tờ tùy thân, tiền mặt. Và đặc biệt, một tờ giấy ghi rõ lộ trình sơ tán, điểm hẹn gia đình, số điện thoại khẩn cấp. Tất cả bỏ gọn trong một ba lô chắc chắn, đặt ở nơi dễ lấy nhất trong nhà. Nhưng túi là một chuyện. Tâm lý khi đối mặt với thảm họa mới là thứ quyết định sống còn. Một người đàn ông ở Kobe, Nhật Bản từng nói rằng, động đất không giết bạn, sự hoảng loạn mới giết bạn. Vậy nên, tập dượt là yếu tố sống còn. Hãy dành ra một buổi tối cuối tuần. Tắt hết điện thoại. Đặt giả định, có báo động. Cả nhà cùng thực hiện. Ai lấy túi cứu sinh? Ai đỡ người già, dắt trẻ nhỏ? Ai mở cửa, kiểm tra lối đi? Đi bằng lối nào? Tới điểm nào? Trong bao lâu? Làm lại 3 lần.
đến khi mọi người đều làm được trong bóng tối. Có một câu chuyện nhỏ nhưng khiến người ta nhớ mãi. Một cô bé lớp 7 ở Sendai, Nhật Bản, trong trận sóng thần 2011 là người duy nhất còn sống trong lớp học ven biển của mình. Khi được hỏi lý do, em trả lời: vì em nhớ lời mẹ dặn, nghe còi là chạy, không nhìn lại, không chờ ai, chạy thẳng lên đồi. Trong lúc cả lớp đứng ngẩn ra, đợi thầy cô, đợi tín hiệu rõ hơn, em đã chạy và sống. Vậy, đến lượt bạn. Nếu ngày mùng 5 tháng 7 là ngày biến cố thật sự đến, bạn sẽ chọn ngồi chờ người khác cứu, hay là người sống sót, người cứu chính gia đình mình? Cứu người là nghĩa cử, nhưng biết tự cứu mình là điều bắt buộc trong một thế giới đầy bất trắc. Vũ trụ có thể phát cảnh báo, chính phủ có thể kêu gọi, nhưng bước chân đầu tiên để sống còn phải là của bạn. Và nếu bạn đang nghe tới đây, hãy dành 5 phút, chỉ 5 phút thôi, để viết một tờ giấy nhỏ, tên bạn, số điện thoại người thân, địa chỉ nơi sơ tán gần nhất. Một lời dặn: nếu tôi không kịp về, hãy mang túi này mà chạy. Đó không phải là sự bi quan, mà là biểu hiện của một con người tỉnh thức. Tôi chỉ mong con tôi còn có thể ngắm mặt trời vào sáng mai. Đó là dòng cuối trong một lá thư tay, viết bằng nét chữ tròn trịa, hơi nghiêng, hơi run. Một bà mẹ ở Huế viết cho đứa con trai 10 tuổi của mình. Lá thư được đặt trong một chiếc túi ni lông nhỏ, ép sát vào mặt trong cánh cửa tủ gỗ. Chỉ vỏn vẹn vài dòng: nếu mẹ không kịp về, con hãy chạy lên đồi phía sau nhà, mang theo túi ba lô đỏ. Đừng tìm mẹ. Hãy sống tử tế mỗi ngày. Và nếu có thể, hãy tha thứ cho mọi người. Mẹ yêu con. Lá thư chưa từng được gửi, bởi sóng không đến. Nhưng ai đó đã sẵn sàng. Chúng ta vừa đi qua một hành trình, từ những lời cảnh báo mơ hồ trên bản đồ thiên văn, đến những tiếng chuông động đất ở Nhật, những thân cá mái chèo dạt vào bờ, những linh cảm từ giấc mộng cổ nhân, và những tiên tri rùng rợn chưa từng được nhắc tên. Từ Tokyo đến Ninh Thuận, từ Manila đến Huế, từ lời dặn của một nhà sư đến ánh mắt hoang mang của người mẹ trẻ ven biển. Tất cả đều chung một tiếng gọi: hãy tỉnh thức. Bởi thiên tai không phân biệt ai, giàu hay nghèo, lớn hay nhỏ, thành thị hay nông thôn. Sóng không lựa người, đất không nhường kẻ vô tâm. Nhưng có một thứ có thể cứu người. Đó là đạo đức, là sự chuẩn bị, là lòng nhân, là những việc rất nhỏ nhưng đúng lúc có thể giữ lại một sinh mạng. Vậy nếu bạn từng cảm thấy bất an, từng có linh cảm nào đó, đừng chờ nữa. Hãy chuẩn bị. Không cần phải lo lắng hoảng loạn. Chỉ cần mở mắt, mở lòng và mở bàn tay để làm một việc gì đó cho người thân, cho xóm làng, cho chính mình. Nếu bạn thấy video này chạm đến một góc nào đó trong trái tim mình, hãy nhấn thích, hãy chia sẻ. Và nếu bạn tin vào sức mạnh của niềm tin, hãy viết một lời cầu nguyện cho quê hương. Không phải để ai đó đọc, mà để bạn nhớ rằng bạn không cô đơn trong nỗi lo này. Và cũng không một mình trong hy vọng. Có thể sóng sẽ đến, cũng có thể không. Nhưng sự tỉnh thức của một người có thể cứu cả một gia đình. Còn nếu có thêm một người, rồi thêm một người nữa, biết đâu chúng ta có thể thay đổi cả vận mệnh của một vùng đất. Và nếu mai này bạn còn được ngắm mặt trời, xin hãy nhớ có một người mẹ ở Huế đã từng viết lá thư ấy.